Chào quý vị, tôi là Lê Anh, người đồng hành với nhân vật của chúng ta trong talk show Người giấu mặt. Tại sao lại là người giấu mặt? Bởi nhân vật của chúng ta là những người không lộ diện, nhưng họ đồng ý đến với chương trình này để chia sẻ, để kể lại những câu chuyện, những hoàn cảnh mà họ đã từng trải qua, từng chứng kiến. Và qua đó thì tất cả chúng ta có thêm cơ hội để được hiểu thêm về những số phận trong cuộc sống này. Bây giờ cùng chúng tôi chào đón nhân vật của ngày hôm nay. Xin mời chị ạ. Xin mời chị ngồi. Tôi không phải là một người rất là giỏi trong việc mà có thể đoán tuổi người khác thông qua hình ảnh bên ngoài. Xin cho tôi hỏi là tôi sinh năm 1977. Vậy tôi có thể xưng hô với chị là chị hay là em gái? Là em thôi ạ. Là em thôi ạ. Hôm nay em đồng ý đến với chương trình của chúng ta. Dạ. Em muốn kể câu chuyện gì? Em là người bạo hành gia đình, cho nên là em luôn buồn và ám ảnh về những cái điều đấy. Cho phép anh dừng một chút để Dạ. mở ngoặc với quý vị khán giả truyền hình. Là ngồi trước mặt Lê Anh là một cô gái bé nhỏ, bé nhỏ hơn mức bình thường thưa quý vị. Chắc em không ngại hoặc là không cảm thấy buồn khi anh lên dùng từ là người khuyết tật nói về Dạ em không nhé. ạ. Chắc là em quen rồi đúng không? Thế thì cô gái ngồi nói chuyện với Lê Anh hôm nay là một người khuyết tật. Nhưng mà để rõ hơn, hiểu hơn về cái hoàn cảnh cô ấy, trước khi cô ấy kể chuyện đời của mình thì mời em có thể nói cho anh biết là em bị sao? Em bị em chỉ nhìn được một mắt bên này thôi. Bên này thôi. Em còn bị gù lưng nữa. Cái này là từ khi em sinh ra hay là do? Vâng, em bị bẩm sinh. Bẩm sinh là có đi khám chữa chạy gì không? Dạ không ạ. Sao lại không? Tức là hồi đó không có Từ điều hồi kiện hay nhỏ sao? thì em không có điều kiện để đi chữa chạy ạ. Trong gia đình thì em nói đến bạo hành đúng không? Vâng. Vậy ai là người đánh đập, bạo hành? Bố em ạ. Bố em. Bố nói với em là mặc dù con buồn nhưng mà bố vẫn nói là bố không muốn sự có mặt của con trên đời. Ông nói một cách bình tĩnh như vậy. Vâng. Vâng. Bởi vì em thì bố em thì hay nói những cái lời này vào những lúc bố em uống say. Đấy, nhưng mà em cảm thấy rất là bị tổn thương. Là em thường là dần dần thì em trở nên là em rất là ít nói. Trong vòng một ngày em hầu như em không nói một lời nào cả. Những lần như vậy ấy, thì nhiều lần thì em có phản kháng. Con cũng là con của bố mẹ, nhưng lại sao lại bố mẹ lại yêu thương anh trai hơn. Với em thì bố mẹ lại trở nên hắt hủi như vậy. Bố không muốn sự có mặt của con trên đời. Rất là sợ, sợ mọi thứ, sợ tiếp xúc với những người xung quanh. Thậm chí là với những người thân trong gia đình em cũng rất là sợ tiếp xúc với họ. Sự đau đớn, cả thể xác lẫn tinh thần. Thế là những cái năm đầu tiên mà em biết lý sự thì em bị đánh. Ông Toàn hay đấm vào đầu. Lúc đầu thì nó cũng chỉ diễn ra một vài lần trong tuần. Nhưng dần dần rồi những cái đấy nó tăng dần lên. Đấy. Hầu như một ngày mà ông không chửi bới, không đánh đập thì hầu như là ông không chịu được. Đấy. Thế là ngày nào cũng bị đánh. Vâng. Thời điểm mà bị đánh nhiều vào đầu ấy thì có cái lần nào mà em đi khám không? Nặng đến lúc phải đi khám? Ôi dồi, cứ tự chịu đựng như vậy. Vâng. Thì hàng xóm, láng giềng, rồi họ hàng và những người dân sống xung quanh, rồi chính quyền địa phương, mọi người không có ý kiến gì sao? Dạ cũng có ý kiến, nhưng mà bố em nói là đấy là việc cá nhân của gia đình. Mọi người hàng xóm rồi
chú dì cô bác xung quanh bố nói là không nên can thiệp vào việc riêng của gia đình. Và mọi người cũng nghe như vậy luôn. Thế còn em, khi em bị đánh, em có kêu gào, em có chạy khỏi, tức là trốn thoát khỏi cái sự bạo hành đó không? Em không chạy được vì khóa cửa. Mẹ thì ở đâu? Lúc đấy thì mẹ em thì bố em đuổi ra ngoài khỏi cửa rồi. Ôi trời. Còn em thì ở trong đấy. Bố đuổi mẹ ra ngoài, Vâng. khóa cửa lại đánh em. Vâng. Anh trai em đâu? Anh trai thì rất là nghe lời bố, cho nên là cũng không phản kháng được. Mặc dù anh ở trong nhà. Vâng. Và để yên cho bố đánh em. Vâng. Cho nên là đến năm em 18 tuổi thì em không sống chung với bố mẹ nữa, mà em sống với bà ngoại. Do cái việc em bị đánh đập nhiều quá. Vâng. Là sang bà ngoại. Thì ở bà ngoại bao nhiêu lâu? Em ở đến năm em 27 tuổi. 27 tuổi. Có nghĩa là khi mà em sang với bà ngoại thì chỉ có mẹ là người lui tới thôi. Bước ra một giai đoạn đau khổ ấy, 8 năm bị đầy đọa như thế, điều mà em đang thấm thía nhất là điều gì? Điều em thấm thía nhất là sự đau đớn, cả thể xác lẫn tinh thần. Cảm thấy là em rất là sợ, sợ mọi thứ, sợ tiếp xúc với những người xung quanh. Thậm chí là với những người thân trong gia đình em cũng rất là sợ tiếp xúc với họ. Và dần dần thì em không muốn nói chuyện với ai cả. Có khi nào em tự trách mình là mình đã sinh ra Có. thiệt thòi như thế này không? Có. Em thường nghĩ rằng giá như mà em không được sinh ra trên đời, và giá như khi mà em sinh ra thì em không sống được chẳng hạn, thì nó sẽ tốt hơn cho cuộc sống của em. Và em đã thường khóc khi mà em nghĩ đến những điều đó. Con không nên chết. Bởi vì sao? Bởi vì là ngoài bố mẹ con ra thì còn rất là nhiều người vẫn còn quan tâm và yêu thương con. Con phải sống. Sống làm sao để họ biết rằng là không có họ, con vẫn có một cuộc sống rất là tốt. Con đã làm được những điều mà họ nghĩ rằng là con không bao giờ con làm được. Điều gì làm em níu giữ em lại cuộc đời này? Điều mà níu giữ em trong cuộc đời này là bà ngoại em. Bà ngoại em nói là bởi vì là con không nên chết. Bởi vì sao? Bởi vì là ngoài bố mẹ con ra thì còn rất là nhiều người vẫn còn quan tâm và yêu thương con. Cho nên con phải sống. Sống làm sao để họ biết rằng là không có họ, con vẫn có một cuộc sống rất là tốt. Và con hãy cố gắng để chứng minh cho họ thấy là cuộc sống sau này con đã làm được những điều mà họ nghĩ rằng là con không bao giờ con làm được. Nên là con hãy cố gắng vì những điều đấy. Nên là cho đến bây giờ em thấy là bà ngoại em nói đúng. Vậy lúc em rời bà ngoại năm 27 tuổi ấy, là khi bà mất hay là khi bỗng nhiên có một việc khác mà em phải ra khỏi nhà bà? Em được tổ chức ở tại Yên Bái. Giới thiệu em đến với tổ chức Haga. Xuống với tổ chức thì
em được tổ chức ở đấy cho em đi phẫu thuật mắt này, đi học nghề. Thế là bây giờ là em có một cái nghề làm rồi đấy. Vâng. Thế em làm nghề gì? Em làm đồ thủ công handmade ạ. Thủ công như làm bằng chất liệu gì? Bằng giấy ạ. Giấy à? Thì bây giờ em đang cùng một số bạn là sinh sống ở tại thị xã Sơn Tây. Cũng là bọn em tự lập thôi. Vậy là cũng mừng rồi. Nhưng mà thẳm sâu ấy, tình máu mủ ruột già đúng không? Có khi nào em muốn trở lại thăm bố mẹ không? Sau khi mà bà mất, bố mất thì em Thế là ông chỉ mất rồi còn mẹ với anh trai thì cho đến bây giờ ấy thì mặc dù là những cái ký ức đấy thì nó vẫn còn gợi lại cho em những điều buồn, nhưng mà em mình không nên nghĩ những cái điều đấy, bởi vì là những cái chuyện đã qua thì nó sẽ qua. Cho nên là em hiện tại bây giờ thì em đang sống với mẹ, chu cấp về cho bà thôi khi em không về. Tức là bây giờ em kiếm một chút tiền và em gửi để nuôi bà. Thì em cũng nghĩ rằng là trên đời này dù như thế nào đi chăng nữa thì mình cũng có duy nhất người mẹ thôi. Em cứ giả sử như bây giờ mà bố đang còn sống đi, đang ngồi trước mặt em chẳng hạn, thì em nói gì với bố? Em cũng không biết em nói gì nữa. Khó nhỉ? Có. Bởi vì ông không có cơ hội nào để sửa lỗi mà. Vâng. Đúng không? Cho đến khi ông chết, ông cũng không có một cái sự quan tâm nào cả. Và thưa quý vị và các bạn, mỗi một nhân vật, mỗi một câu chuyện của người giấu mặt, đối với riêng Lê Anh ấy, nó là một bài học cuộc sống. Tôi cũng không biết là khi nào phải kết thúc câu chuyện với nhân vật của mình, nhưng mà chắc chắn là thời điểm này tôi muốn dừng lại ở đây để mỗi chúng ta sẽ cùng suy nghĩ, để còn chia sẻ. Và bởi những cái sự bàng quan hay là coi nhẹ về vấn đề bạo lực gia đình trong xã hội chúng ta sẽ sớm bị xóa bỏ. Một lần nữa cảm ơn em đã đến với chương trình này, và cho anh được bắt tay em lại một lần nữa nhé. Vâng. Chúc em sẽ làm bà chủ nhỏ này, một cô chủ nhỏ, tiếp tục vững vàng trong công việc của mình và chủ động cuộc sống của mình trong tương lai, và chu cấp cho mẹ nữa nhé. Cảm ơn anh ạ. Tạm biệt em nhé. Cảm ơn anh. Khách mời của chúng ta đã ra về, chiếc ghế lại trống và chúng ta lại chờ đợi cho một nhân vật mới trong số tiếp theo của Người Giấu Mặt. Lê hy vọng rằng các bạn sẽ tiếp tục đồng hành với Lê Anh trong cái số sau của chương trình này, và ai sẽ đến với chúng ta hãy chờ đợi. Trong thời gian đó thì hãy cùng liên hệ với chúng tôi, để có khi chính bạn cũng sẽ trở thành nhân vật của chúng tôi. Bạn sẽ được nói lên tiếng nói của mình, câu chuyện của mình phù hợp với tiêu chí của chương trình này. Hãy liên hệ với chúng tôi với email ngườidaumat@gmail.com. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.